Còn lại hai bạn kia, bạn Tuấn kìa, bạn Tuấn gọi là đáng sợ. Ok anh em chụp được nguồn chưa? Ok nhìn vào lên anh em xác định được nguồn rồi. Ok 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 nhìn tận này ra là đi luôn đi, cần gì nữa nữa chạy đi xuống. Ok ok nhìn tận này cái nào nguồn đấy, cái nào nguồn đấy. Đó đây vào là motor đây này, motor đây của lốc này. Lấy cái dây nguồn này cho chịu có này đấy dây kia bằng kẹo mà cô cắt Cho nó tụt ấy xuống cái tí. Lắp sẵn ra nó kẹp cứng, em kẹp cả vào cái ấy, nó rộng ra là nó chặt. Cái nghĩa là kẹp nó nhựa này. Dạ. Kẹp nó nhựa nó không lai được. Thoải mái mà. Sao mà chặt. thằng này qua anh tiền vào. Rồi, mình kể Anh cái này cái nào mà cái giá việc nó đo để cho cái nguồn chứ anh hai hạ tiền là dỡ đó. cái giả cho nó cái đi. Anh không đo cái được phải qua Rồi, rồi cái phép chứ đi đã. rồi cái này đo bao nhiêu không? 50 không? Thì đó thôi trong đây. thì đâu đâu có bông có Câu này đó. Anh sẽ xác định anh vẫn có cái nào muốn làm ở đâu rồi đấy. bắt đi giờ sướng đi Đây này, cái này đúng không? và còn nó cũng hơn đó em cái cũng mười 13 nó hơn đó Đây là con này của ba đó. Sao phải lắp cái đèn nào ở đấy chứ còn không được. làm gì có Đối con này. Cái đường. Nó thấy không rõ à? Đấy không, anh bảo là có ở trên số mấy đây không? Rồi nhá, các người nói ủa thôi. cái que này thằng lạ ra Cái gì vậy? Ok. Cái này bỏ ra này. Cái này của là anh. Rồi đúng. Đặt vào rồi. Từ cái này. Bây giờ chắc chắn phải được vào. Đây nha. Anh phải tư môn. Dạ rồi. Xem này. Đấy. 2 6 1 rồi là 2 đó rồi 2 3 6 đấy. Ba sáu hai một. Bây giờ đo được đâu đấy. 3 hai đầu trên hai đầu trụ gì cái trụ hai trụ này đo hai đầu trụ đấy trụ đi sửa đấy cái kia cầm cái quay đo gần lại một chút đi rồi ok chưa rồi cả chừng cả Ba là của con đi xin muốn nó. rồi bây giờ đo của cái này đo đó rồi đứng ngoài Đấy, quên. đứng ngoài từ chạm đứng ngoài ngoài đỏ Đừng qua đây đi. cầm sát cái này ngay vào sân mấy đỡ ra đâu đấy vào sân 2 đúng không? Lên số đầu đi, lên số đầu đi nhá. ok Vào mình 24 rồi đấy. Vào mình 24 ra vào vào. Vào đi vào đây. Anh nói thì mai để ra đây xong rồi.
đấy thì cái này nó lên cái liên hệ nó kia liên hệ không được, đúng không? Rồi cấp lại cũng được. Nhưng mà anh sẽ kể đó là mấy con này thì như mà mai nó không bị người ta để cho anh thì trong này nó còn lại nó ra 12 con được rồi. bây giờ đó Nhỏ. nhỏ được đâu. Đấy. Lần sau mới trước. Nhưng mà hôm nay nó chạm đưa thẳng để 2 con với thì nó chút nắp rồi. Bây giờ em cứ kệ nó cấp nguồn tiếp được kia là không được. Ra là sao cách đi và cách lấy không có cách đi bây giờ cách đi chỉ có cách gỡ này ra nhà này đấy. Hoặc là Không nhà trên sổ ra lên, coi qua không ra lên. Cái đó thì tụt nó không lấy không. bây giờ là nó là đây là đi qua sợi dây, gỡ sợi dây này ra.